13.758 ca COVID-19, Bộ Y tế yêu cầu ứng phó với chủng mới Omicron. Trong ngày 29 tháng 11, cả nước ghi nhận 13.758 ca COVID-19 mới tại 59 tỉnh thành. Bộ Y tế yêu cầu địa phương chủ động xây dựng kịch bản đáp ứng với các tình huống dịch trước biến chủng mới Omicron. Tính từ 16 giờ ngày 28 tháng 11 đến 16 giờ ngày 29 tháng 11, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 13.770 ca nhiễm mới. Trong đó 12 ca nhập cảnh và 13.758 ca ghi nhận trong nước, tăng 830 ca so với ngày trước đó tại 59 tỉnh, thành phố. Có 7.601 ca trong cộng đồng, cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh 1.554, Cần Thơ 913, Tây Ninh 719, Bình Dương 697, Bà Rịa, Vũng Tàu 648, Đồng Tháp 608, Sóc Trăng 588, Bình Thuận 576, Trà Vinh 560, Vĩnh Long 559, Đồng Nai 548, Bạc Liêu 544, Bình Phước 516, Kiên Giang 443, Hà Nội 429, Cà Mau 396, An Giang 375, Bến Tre 335, Khánh Hòa 308, Hậu Giang 294, Bình Định 195, Lâm Đồng 174, Hà Giang 163, Bắc Ninh 145, Nghệ An 143, Long An 122, Thừa Thiên Huế 119, Đắk Nông 88, Thanh Hóa 87, Quảng Nam 84, Hải Dương 69, Đà Nẵng 65, Ninh Thuận 56, Nam Định 55, Phú Thọ 54, Vĩnh Phúc 50, Tiền Giang 50, Quảng Ngãi 47, Hòa Bình 46, Thái Nguyên 39, Hải Phòng 36, Phú Yên 35, Tuyên Quang 30, Gia Lai 26, Hưng Yên 22, Lạng Sơn 20, Quảng Bình 18, Quảng Trị 18, Yên Bái 17, Cao Bằng 13, Hà Nam 11, Bắc Giang 11, Quảng Ninh 9, Ninh Bình 9, Kon Tum 7, Thái Bình 7, Điện Biên 4, Lào Cai 3, Sơn La 1. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 12.596 ca ngày. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 1.224.110 ca nhiễm, đứng thứ 35 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 149 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 12.419 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.218.886 ca, trong đó có 971.907 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 2 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua, Bắc Kạn, Lai Châu, các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này. Thành phố Hồ Chí Minh 468.961, Bình Dương 281.605, Đồng Nai 86.732, Long An 38.161, Tiền Giang 27.901. Trong ngày, có 16.088 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 974.724 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.413 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 4.284 ca, thở oxy dòng cao HFNC 1.254 ca, thở máy không xâm lấn 186 ca, thở máy xâm lấn 610 ca, ECMO 12 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 28 tháng 11 đến 17 giờ 30 phút ngày 29 tháng 11 ghi nhận 173 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh 62, Bình Dương 22, Đồng Nai 12, An Giang 10, Tiền Giang 10, Cần Thơ 10, Tây Ninh, Vĩnh Long 7, Kiên Giang 7, Đồng Tháp 6, Long An 5, Cà Mau 3, Trà Vinh 2, Sóc Trăng 2, Bình Thuận 2, Khánh Hòa 1, Đắk Nông 1, Bến Tre 1, Hậu Giang 1, Bạc Liêu 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 158 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 25.055 ca, chiếm tỷ lệ 2% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 33 phần 234 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 9 phần 49, xếp thứ 5 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 27 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 6 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 28 tháng 11 có 1.231.057 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm, như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 120.644.108 liều, trong đó tiêm một mũi là 70.958.765 liều, tiêm mũi 2 là 49.685.343 liều.
Trước sự đe dọa của biến chủng mới Omicron của virus SARS-CoV-2, Bộ Y tế chỉ đạo các địa phương chủ động xây dựng kịch bản đáp ứng với các tình huống dịch COVID-19 trên địa bàn cụ thể, chi tiết, khả thi và đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, cần bám sát quan điểm tiếp cận toàn dân, lấy người dân và doanh nghiệp làm chủ thể, trung tâm và lấy cấp cơ sở làm nền tảng trong phòng chống dịch, chỉ đạo các địa phương tăng cường giám sát, phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ mắc COVID-19 tại cộng đồng. Các trường hợp có biểu hiện ho, sốt để kịp thời khoanh vùng, cách ly, xử lý triệt để ổ dịch không để lây lan, bùng phát rộng, đồng thời triển khai tốt các hoạt động y tế, tránh lây nhiễm chéo trong khu vực cách ly, khu phong tỏa.